lễ hội tới thật linh đình. Ai đến chơi Ba Bể nhớ ghé thăm đảo Ba, nơi đây hùng vĩ đẹp như gấm như hoa. Chuyện cổ thích còn đi, người phụ nữ đầy năm xưa đã nhân hậu cứu sống bao người. Không còn ai thác đổ đá rơi, đảo Ba đã có tên từ ngày ấy. Ai đến chơi